Sao ghế xót như vậy nè. Ghét con gà này quá. Nhóc rò nó rồi. Rap bên coi. Yo. Mới xinh xinh bước vào trường. Trời không may và có nắng đàn kê. Ôi trời ơi sao cô bé xinh sáng. Trong mái tóc thẳng mượt. Chuyện tình như Doraemon chú mèo. Chuyện tình tóc trở vào đầu keo chọc. Đứng nhìn hoài. Sao đứng nhìn hoài. Sao không dám lại gần. Chờ gì ở đằng xa. Tóc hay kệ. Trái chầm chầm và đầu mai mà đầu xù xì. Trái sầu riêng cứ hì hì mà chẳng nói gì. Chờ hoài đến vào học mà còn đứng lặng thinh viết vào bàn. Ngồi viết vào bàn từng dòng chữ gì mà buồn cười khó đọc ghê. Chỉ ngồi nhìn sao cô bé xinh xinh. Sao tóc hay cây giống như trong hoàn hình. Cứ cười đùa bỏ nó sao lần anh viết bao nhiêu.